Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai và hôm nay là ngày thứ hai Khoai ở làng Hữu Đức. Và phía sau lưng Khoai mấy chị đang mặc đồ đẹp đẹp để đi chợ. Hôm nay là cái ngày rất là quan trọng của lễ KT, là ngày mà mình sẽ làm những cái mâm cúng trong gia đình để dâng lên tổ tiên. Đây, ở dưới quê đi chợ sẽ cầm theo một cái giỏ. Tự nhiên nhìn nhớ mẹ mình hồi xưa đi chợ cũng hay có cái giỏ như vậy. Mình đi bộ ha. Đi bộ cho vui hả? Dạ. Sao cũng được. Đi xe tự đi. Giới thiệu mọi người, đây là con chó ham vui nhất thế giới. Cứ đi chợ hay là đi chơi hay đi tập vợt gì nó cũng chạy theo hết. Không biết hôm nay nó có đi theo chung không? Con chó này mình đi đâu là nó có đi theo hả chị? Nó chắc chiều chưa đây nó còn vô nè, sông banh nè. Ở làng Hữu Đức năm nay á, thì mọi người chọn cái ngày rước ngày y chang của Đức Mẹ xứ sở, trùng với cái ngày mà mọi người sẽ dâng mâm cúng lên tổ tiên luôn. Cho nên ngày hôm nay, ngoại trừ việc mọi người sẽ làm mâm cúng dâng tổ tiên, thì buổi trưa sẽ có cái lễ đi rước y chang. Cho nên là lát nữa trưa Khoa sẽ dẫn mọi người để đi theo đoàn rước y chang của Đức Mẹ xứ sở luôn nha. Phía trước của mình đã là chợ rồi mọi người. Và hôm nay chợ sẽ đông vui hơn mọi khi. Thường đi chợ là người Chăm mình là phụ nữ đi thôi hả chị? Phụ nữ đi thôi hay đàn ông có hay đi chợ không? Toàn phụ nữ đi chợ thôi ha. Dạ. Dạ, cô dễ thương quá. Bây giờ mọi người sẽ mua thêm bún với bánh mì. Thịt gà và thịt vịt đó mọi người là hai cái loại thịt mà rất là quan trọng của người Chăm và hay có trong những cái mâm cúng của người Chăm. Song song đó còn có cả thịt dê nữa, nhưng mà thịt dê thì thường nhà nào khá giả hoặc là những cái dòng họ người ta gom tiền lại, người ta hùng lại mua thôi, vì một con dê cũng rất là mắc, mười mấy triệu một con lận. Mọi người thấy ở dưới quê á, mấy cái rau thơm nhỏ nhỏ vậy nè, đây là bông xôi nhái, kiểu một dạng rau rừng ăn trong bánh tráng Trảng Bàng mọi người. Xong rồi mấy cái rau thơm này nhỏ nhỏ, mấy cái rau nhỏ nhỏ vậy chứ thơm với lại đậm mùi lắm nha. Khoa rất là thích ăn những cái rau nhỏ vậy này. Ôi mấy chị đi mất rồi, mình phải đi theo. Chợ hôm nay đông vui hơn mọi khi rất nhiều. Cô đang lấy trầu cau ra cho mình coi. Lấy trầu cau để cúng KT. Dạ. Trầu cau là phải có trong mâm cúng hả cô? Có. Ở đây dùng cau khô ha. Để cúng. Dạ. Còn đây là lá trầu nè mọi người. Và quết vôi lên xong rồi bỏ lên mâm cúng. Dạ. Ông về đi, cúng cà mù anh chú đó. Ông về đi cà mù chú đó. Bây giờ thì mọi người đã mua xong đồ, đi về chuẩn bị để mà làm mâm cúng. Hôm qua Khoai có nói là trước nhà, sân nhà của người Chăm có những cái khoảng sân rất là rộng, ở bên đây cũng rộng, phía bên kia cũng là một khoảng sân rộng. Và một điều đặc biệt Khoai thấy rất là trùng hợp là ở trước nhà có trồng cây chùm ruột nè. Và nhà hàng xóm bên đây cũng có trồng cây chùm ruột luôn. Nhà hàng xóm bên kia cũng có luôn, để dẫn mọi người coi thử. Bên đây nhà hàng xóm cũng có trồng một cây chùm ruột luôn. Và nhà hàng xóm bên kia cũng có cây chùm ruột luôn. Vì cây chùm ruột giống như nó dễ sống đúng không bà? Dạ, dễ sống, dễ trồng. Ở đây thì nắng hạn nhiều, cho nên là mọi người hay trồng những cái cây nó chịu hạn được. Mọi người thấy không? Lý do mà ở đây mọi người hay làm một khoảng sân rộng là vì mọi người lễ tiệc, làm cúng kiến này nọ, sinh hoạt có thể dùng cái khoảng sân trước nhà này. Rất là quan trọng với người Chăm. Lúc nãy đi ra chợ thì mọi người sẽ thấy trong chợ chủ yếu sẽ có là thịt gà, thịt vịt, thịt heo, chứ rất ít những cái quầy bán thịt bò. Là vì người Chăm theo đạo Bà La Môn thì quan niệm con bò là một vị thần của mọi người, là một con thú cưỡi của các vị thần. Và mọi người sẽ tôn thờ chứ không có được giết thịt và ăn thịt con bò.
người Chăm vẫn nuôi bò, nhưng mà chỉ nuôi bò để dùng làm hỗ trợ việc cày cấy, cày ruộng, chứ không có dùng thịt con bò làm thực phẩm. Cho nên hôm nay mấy chị sẽ mua 2 con gà, 2 con vịt và thịt heo. Mọi người cũng cần phải phân biệt rõ ràng giữa người Chăm theo đạo Hồi và người Chăm theo đạo Bà La Môn nha. Người Chăm theo đạo Hồi thì người ta vẫn ăn thịt bò, nhưng mà người ta không ăn thịt heo vì người ta quan niệm là con heo nó dơ bẩn. Và bình thường Khoa thấy trong mâm cúng của người Chăm theo đạo Bà La Môn thì sẽ có luôn cả thịt dê. Mà thịt dê thì thi thoảng gia đình bà con dòng họ có thể hùng tiền lại mua thôi, hoặc là những nhà khái giả người ta mới giết một con dê, tại vì con dê thì ra giá nó cũng mắc 10 mấy triệu một con lận. Ủa, hai anh lại mua về 2 con gà nữa. Gà của thằng bị cúp nước cho nên em qua đây làm. À, giới thiệu với mọi người, đây là gà nhà của chị Tư. Chị Tư hồi nãy ở ngoài chợ bán trái cây đúng không? Đúng rồi. Kêu là ở nhà bị cúp nước nên đem ra đây làm ké. Đây mấy chị sẽ ướp chao vô trong thịt vịt. Chỉ cần là mình luộc một con gà nguyên để mình cúng, còn lại là mấy cái này là mình mình cứ làm múc riêng dĩa ra để mình cúng. Một hồi mọi người sẽ được nhìn thấy chén nước mắm màu đỏ từ ớt, siêu cay nha. Mừng lên này và cạnh mẹ. Tỏi với ớt đâm nhuyễn trộn chung ở đây luôn. Này là tỏi với ớt ấy ha. Ít quá vậy. Trộn vô đây em cứ tưởng là mình ít ớt vậy chứ. Đây làm nước mắm hay là làm nước ướp? Làm nước mắm. Đó mọi người ơi, mọi người thấy nước mắm có màu đẹp không? Tỏi với ớt được đâm nhuyễn ra luôn, xong rồi trộn với lại đường nước mắm thì nó sẽ ra cái nước mắm kẹo kẹo sệt sệt màu đỏ đẹp như vậy. Đẹp nhưng mà ăn cũng cay dữ lắm nha. Nhưng mà nào đó kia bán ra ấy ra quặn đâu đấy. Thịt này mình có ướp đường không hả chị? Không, chị úp được sợ nó cháy. Nên thịt mình không ướp đường ha, sợ nó cháy thôi đúng không? Nhưng mà kho thì mình vẫn bỏ đường. Đúng rồi. Đây. Cháy hết rồi. Dạ nói mơ. Tô chị nè. Nó còn sống. Mình giờ định quay cái cảnh gấp bỏ lên dĩa lại nè. Hành đó. Hết hồn luôn á. Đào trong dính hay gì em? Đào trong dính. Đào trong dính tự một chuyện tha nó đi mày chăm mắm này. Em nghe hiểu được từ chảo chống dính. Chảo trong dính. Là nghĩa là nãy giờ mình nói gì vậy chị? Đấy chảo trong dính, tới cái giam chiên mắm. Chảo chống dính mình chiên vịt đúng không? Chiên vịt chiên mắm. Để cho món này là vịt làm gì chị? Chiên mắm phải chiên mắm. Nãy mình ướp gì trong đây vậy? Cũng tỏi ớt nước mắm. Nó bịt khẩu trang vô cho chắc ăn. Sao con bị khẩu trang ấy? Dạ. Nắng quá là đen về người yêu chay á. Con không đeo rồi tại con đen sẵn rồi mà. Ôi, nãy giờ mà không biết đâu, lấy cái nồi bự nhà mày nấu nước sôi nhảy vô, xong mình đi mua là nó trắng bánh luôn. Chị kêu là nấu nước sôi trụng vô hả? Chị làm trước đi em sẽ bắt chước làm theo. Đúng rồi. Đây là lá nhíp, một trong những cái loại lá rất là nhiều ở Lá rừng ở Tây Nguyên, và mọi người hay gọi là lá rừng vì nó mọc dại. Đây là trái cài mọi người biết rồi. Mình thấy lá nhíp lát nữa mình bỏ vô gà mình nấu hả bà? Đúng rồi. Dạ. Mồi đặc sản. Mồi đặc sản hả? Cái này. Dạ. Mình xào. Xào cũng được mà nó. Xào mình xào giống như xào rau muống á. Dạ. Mai mình về cái nhau lót ra nhau khai lên nhau không que. Không que chừng bao chừng kia chạy lên ngon. Bây giờ thấy con tay nào kia lên qua khô kia nào ta ca. Giờ đấy đồng Cái nó chín đi, chị hai.
Ở quê em miền Tây á thường á, sẽ nấu cháo gà. Ở đây mình có hay nấu cháo không? Có mà ở đây làm, tại vì KT làm nhiều việc, nó làm biến nấu. Dạ. Nên mình chỉ luộc lên lấy cái nước này mình nấu cái canh lá nhiếp thôi. Cái lá nhiếp. Cái lá nhiếp lúc nãy mọi người mình sẽ có một cái lá rớt vô. Mình sẽ dùng cái nước luộc gà nãy giờ đổ vô, nó xong nấu sôi lên cho chín lá nhiếp rồi dùng cái này làm canh lá nhiếp luôn. Thơm quá. Gà luộc nó ra cái mùi rất là thơm. Quen nè, hồi nãy quen không nhớ luôn á. Chị nói là chị không nhớ kêu mình ra quay. Mình mà không chạy ra là chị nấu xong canh lá nhiếp luôn rồi. Mai á. Giờ mình bảo là mình nấu tiếp ha. Dạ. Bỏ giữa vậy luôn, không sợ đen nồi ha. Một con có vẻ nó mập hơn, nhiều mỡ hơn, còn con kia nó ít mỡ hơn. Da này mình luộc hơi chín rồi đúng không? Vậy mà hồi nãy chị than là ra luộc gà lâu chín. Trong khi là nó chín quá chừng. Đây là cái khay đựng trầu của mình ha. Dạ, đúng theo kiểu truyền thống luôn. Bằng đồng. Dạ. Đây là em đựng thuốc lá nè. Dạ, thuốc lá. Còn bên đây? Còn đây em biết tiếng Việt kêu là gì? Tiếng Chăm em gọi đó là gì? Ly. Ly. Nó lấy từ cái gì ra ta? Em cũng biết. Trầu. Trầu. Đây là trầu khô. Cái này em đừng vô. Trầu khô. Lá cau. Cọng này á mình bỏ vô xong rồi mình dầm. Đây là lá trầu nè mọi người. Còn đây là cái trái cau khô. Còn đây là mình sẽ đựng vôi ăn trầu. Mình cúng là mình phải bật nhạc truyền thống. Ông nội còn sống hay thích nghe. Ông nội thích nghe nhạc này nên mình bật cho ông nghe. Người Chăm mình sẽ không có thờ ảnh đúng không em? Dạ đúng rồi, không có thờ ảnh cho nên ảnh của ông nội này. Trong tủ thôi, chứ còn khi mà mình cúng mình chỉ cần cầu nguyện là ông. Dạ, mình chỉ lập bàn vậy thôi, cầu nguyện là người ta sẽ biết đến người ta ăn. Ở đây mọi người sẽ thấy người Chăm theo đạo Bà La Môn cũng sẽ không sử dụng nhang mà sẽ dùng thuốc lá. Thực ra là đáng lẽ là sẽ phải là trầm hương, nhưng mà vì bây giờ trầm hương hiếm và giá quá cao cho nên mọi người sẽ dùng thuốc lá để thay thế chứ không có dùng nhang giống như người Kinh mình. Mặc dù người Chăm theo đạo Bà La Môn là theo chế độ mẫu hệ, nghĩa là con gái trong nhà được giao lại trọng trách thờ cúng và được bàn giao lại của cải, nhưng mà khi mà thờ phụng á, khi mà những ngày lễ như vậy thì chỉ cần là người có uy tín trong nhà, người lớn trong nhà, không phân biệt nam nữ thì đều có thể đứng ra để mà làm lễ, để mà cúng cho tổ tiên ông bà. Gì? 6 tuổi. 6 tuổi hả? Con tên gì? Tên Mô. Tên Mô. Ghê vậy? Sao vậy? Sao mắc cười vậy hả? Cái nữ nói nữ ra chốc ra. Sau khi mà làm mâm cúng cho tổ tiên ông bà xong thì mọi người sẽ ăn trưa. Đây là màn hấp dẫn nhất trong ngày hôm nay. Ăn trưa xong rồi mình sẽ cùng nhau đi đón y chang của Bôi Nương Kình, là nữ Đức Mẹ xứ sở đó mọi người, nữ thần xứ sở. Hù. Để giờ cứ đi theo hù mình hoài luôn á. Ăn cơm. Cơm. Xung vầy gia đình nè. Xung vầy gia đình. Lâu rồi. Một năm mới có một dịp thôi. Ăn bún. Dạ. Ăn cơm. Ăn cho nó nhé. Ăn tự nhiên đi. Ăn bún. Dạ. Em sẽ ăn cái lá nhiếp này nè. Đây băng cái này không có cái như nói vô lại nào. Cậu. Cái đang chọn bốc phải chan này. Bốc phải chan phải treo. Dai mềm có cái vị hơi nhẫn. Cảm giác ăn giống như ăn canh lá cách đó mọi người, nhưng mà nó không có mùi lá cách mà là nó có mùi gà và lá nhiếp. Mọi người nhìn mấy đứa nhỏ bắt đầu thay đồ mới. Lại đây chú nè. Bắt đầu thay đồ đẹp. Tết lễ KT của mọi người ở đây giống như Tết âm lịch của mình mọi người.
Mấy đứa nhỏ sẽ có đồ mới. Bắt tay cái coi. Dài bắt tay. Bên kia nữa kìa, hai cô kia cũng thay đồ mới. Thay đồ mới để bắt đầu đi đón Y Chang. Y Chang là cái buổi quan trọng nhất trong lễ KT, mọi người sẽ mặc đồ thiệt đẹp để ra ngoài đó. Ai cũng đẹp hết vậy, có mình anh xấu à. Đây là trang phục truyền thống của người Chăm Nam đúng không? Dạ. À. Chị sao chưa thay đồ đẹp nữa? Chưa, chị không thấy được. Mấy kia thành điệu ta. Kìa, mặc áo dài kìa. Em mặc áo dài cho... có sơ mây son nữa. Mặc áo dài. Đây là áo dài của người Chăm mọi người. Sơn mây son vô. Đẹp quá, chừng đẹp mắc cỡ nữa chứ. Đây là trang phục để mà lát nữa đi diễn ở ngoài sân bóng đá của làng luôn. Nước đầy nước ra lan. Ba bắn nước rồi quay được tay, ba bị mang nước theo. Thắt lưng này giống như là dệt theo kiểu thổ cẩm ha. Dạ, dệt thủ công bằng tay. Gần một tuần mới được. Con gái mới được đeo chéo nha mọi người, còn con trai thì chỉ đeo lưng thôi. Tóc cũng phải đẹp, đồ cũng phải đẹp, mặt cũng phải đẹp luôn. Điều nó đang tí mà. Đây những bông quả anh cho nó những bông chạy những hàng phi nữa. Mọi người thấy áo dài của con gái Chăm đẹp không? Rất là nhiều màu sắc. Hôm nay được gọi là gần như là ngày vui nhất trong năm của người Chăm theo đạo Bà La Môn, cho nên mọi người sẽ thấy đi đâu ở trong làng thì cũng thấy mọi người vui vẻ ăn uống với nhau, xong rồi cùng nhau đi thăm hàng xóm, đi thăm họ hàng, rồi đến đãi tiệc ăn mừng. Đấy, chụp hình lưu niệm. Để Khoa chia sẻ với mọi người nhiều hơn về nữ thần xứ sở mà nãy giờ Khoa hay gọi á. Thiệt ra là tên trong tiếng Chăm mà mọi người hay gọi nghĩa là Bôi Nương Khình. Bôi Nương Khình có nghĩa là Bô là tiếng gọi của những người ở trên cao, thần thánh kính trọng. Còn Y Nư có nghĩa là Đức Mẹ. Khình có nghĩa là đất nước xứ sở, cho nên mọi người hay kêu là nữ thần hay là mẹ xứ sở là vậy. Con chó hóng hớt nhất năm đi rước Y Chang mà nó cũng đi theo nữa mọi người ơi. Kia mọi người thấy ở đằng xa là đoàn người đón Y Chang đang đi tới. Wow. Nhiều máy quay, nhiều máy ảnh quá vậy. Giờ tụi mình sẽ hòa với dòng người này đi chung, nhưng mà đông nên rất là dễ bị lạc nhau. Bây giờ thì trời bắt đầu mưa mọi người ơi, cho nên Khoa không biết sao nữa. Bình thường Khoa hỏi mọi người ở đây thì kêu là mười mấy hai mấy năm nay, cứ mỗi lần mà tới cái ngày rước Y Chang như vậy á, cho dù trời có mưa đi chăng nữa thì cứ tới khi mà trang phục của Đức Mẹ xứ sở được nhận về thì trời sẽ bắt đầu tạnh, trời quang mây tạnh. Hy vọng ngày hôm nay cũng sẽ như vậy. Mọi người sẽ thắc mắc là tụi mình đang đi đâu đúng không? Mọi người ở đây đang đi đến cái điểm hẹn với người Rắc Lây. Người Rắc Lây là người sẽ giữ trang phục của nữ thần xứ sở, còn người Chăm sẽ là người nhận về để mà mặc lên cho nữ thần xứ sở trong cái ngày lễ KT. Theo truyền thuyết mà Khoa được kể á, thì người Chăm và người Rắc Lây là hai dân tộc chị em với nhau. Người Chăm là chị cả trong nhà, còn người Rắc Lây là con gái út.
Vì theo chế độ mẫu hệ cho nên con gái út sẽ có quyền thừa kế mọi tài sản trong nhà, cũng như là phải có nghĩa vụ chăm sóc thờ phụng tổ tiên. Hàng năm cứ vào ngày lễ KT thì người Chăm và người Rắc Lây sẽ cùng nhau hẹn gặp nhau, và người Rắc Lây sẽ trao trả lại cái trang phục đó cho người Chăm để người Chăm thực hiện những cái nghi thức trong cái lễ KT của mình. Lễ KT kết thúc thì người Chăm lại trao trả ngược lại trang phục đó cho người Rắc Lây để năm sau lại tiếp tục diễn ra trong những cái lễ hội KT như vậy. Năm nay thì Khoai thấy hơi tiếc một chút, tại vì cái nghi lễ mà trao trả trang phục á, vì quá đông người tập trung xung quanh cho nên thành ra là Khoai cũng không có quay được nhiều, cộng với trời mưa cũng không bay flycam được, và vì quá chật quá đông mình cũng không có tầm nhìn, mình cũng không có nhìn thấy được chính xác cái lễ trao trang phục này diễn ra sao. Nên mong rằng những cái năm về sau thì chính quyền địa phương cũng như là bà con ở đây có thể là sẽ có một cái địa điểm nào đó dành cho các nhà báo tác nghiệp nè, dành cho khách tham quan có thể đứng ở ngoài nhìn vào và có thể hiểu được hơn về cái lễ hội của dân tộc mình. Mọi người ơi, mà tình hình thì mưa có vẻ càng ngày càng lớn. Cái nón lá của mình có vẻ không trụ được so với cơn mưa này. Kính mời ông Phạm Văn Bình. Sau khi mà trang phục của nữ thần Bô Nương Khình được trao trả lại cho người Chăm thì người Chăm sẽ mang lại đặt vào trong cái điện thờ của nữ thần. Thật ra chính xác điện thờ Bô Nương Khình á nằm ở Nha Trang mọi người ơi. Mọi người đi Nha Trang tham quan sẽ thấy có một cái ngôi tháp bà rất là linh thiêng đúng không? Thì đó chính là ngôi tháp thờ nữ thần Bô Nương Khình. Nhưng mà vì lý do là xa xôi cách cách 100 mấy chục cây số lận, cho nên bà con của làng Hữu Đức mới thống nhất là sẽ xây một cái điện thờ ở gần làng để tiện cho việc thờ cúng và đi lại. Để ý hơn chút nữa thì mình sẽ thấy cái điện thờ này sẽ có kiến trúc rất là hiện đại và nó sẽ không có giống với lại những cái ngôi tháp Chăm. Đơn giản vì cái cách xây dựng này nó đã bị thất truyền rồi mọi người. Các nhà khoa học vẫn đang nghiên cứu làm sao mà người Chăm hồi xưa người ta có thể xây được những cái ngôi tháp này mà có thể kết dính những cái viên gạch với nhau sát như vậy và không để lộ lại những cái vật liệu kết dính. Dạ không, chỉ là đông quá không có nhìn được y chang. Đông lắm. Ở khu vực mà Phan Rang Tháp Chạm mọi người, thì chỗ làng Hữu Đức là làng mà người ta sẽ bắt đầu cúng tổ tiên sớm nhất. Thông thường á nha, theo quy định của người Chăm thường mọi người sẽ thấy là cúng ở trên đền, trên tháp, xong mới về nhà cúng ở nhà và ăn uống ở nhà sau. Nhưng mà làng Hữu Đức thì lại cúng trước ở trong nhà, xong rồi mới bắt đầu đi đón y chang và đi lên tháp, lên đền để mà cúng. Thì mọi người quan niệm như vậy. Thần Bô Nương Khình á là vị thần nữ thần xứ sở, chỉ có một thôi. Khi mà nếu mà mọi người đều đồng loạt cúng vào một ngày á thì thần sẽ không có đến mà ăn một lúc được, cho nên phải chia ra làng này cúng trước, làng kia cúng sau để mà thần linh tổ tiên sẽ đến từng làng, từng nhà. Mỗi ngày như vậy chia ra thì sẽ đi đều được hết tất cả các làng. Đó là lý do mà mọi người về đây mọi người sẽ thấy mọi người ăn lễ KT rất là dài, 3-4 ngày thì mới kết thúc lễ. Hồi xưa nghe nói là ăn cả tuần lễ, nửa tháng luôn, nhưng mà bây giờ vì thời gian mọi người phải đi làm nên lễ KT cũng rút ngắn lại. Giới thiệu mọi người, đây là mắm cá. Mắm cá được khá quen thuộc và ăn với lại rau sống, cà. Còn ở đây là canh bột là giống như canh tập tàn ở miền Tây mình vậy, nhưng mà có nấu bỏ thêm một xíu gạo đâm nhuyễn, bột gạo cũng là nó, xong rồi nấu lên sệt sệt. Bánh tráng này là để mình cuốn hả chị? Còn cái này là để mình chấm luôn. Dạ rồi. Quên luộc trứng nữa, trứng nữa phải. Nói được rồi. Trứng rồi. Luộc ăn mà luộc đi. Em tên là gì? Dạ tên Huân. Huy. À. Nhưng mà tên trong tiếng Chăm là gì? Huy luôn hả? Tiếng Chăm hả?
À, ăn tự nhiên. dạ rồi, mời mọi người ăn cơm nha. Dạ. Cam không? Không phải là không ăn cả. Cam Bánh ơi. chăm mới ăn là vậy. Đây là bánh chan nha mọi người ơi. Mình sẽ cuốn một miếng cà pháo nè. Đó. Cái này bữa nay là mình đang gấp quá nên thiếu trứng nha, mà luộc trứng ăn rất là ngon luôn. Ăn nha, măng rừng nha mọi người ơi. Măng là nhà mình tự hái luôn ha, không có mua đâu nha. Xong mình cuốn mình ăn. Món cá Cái cơm mắm là ăn bá cháy. dầm với hành và ớt. Đâm chun xí đâu, thay đâm chun vâng. Thông tượng. Nam ơi, cái nồi mày mình cái gì chưa mày cái thông tượng đấy. Thành cái này nhiều nó Vị nó ngon nè, mặn cay ngon cực kỳ luôn nha. Nó hòa nhuyễn với mấy cái rau. Chúc em ăn hết luôn. Cái bánh này có rau nó mới ngon, không có rau nó không có ngon. Nó mắm ngon cực kỳ, đặc biệt là mắm. Ngon quá mọi người ơi. Mời mọi người ăn tự nhiên đi. Làm hấp dẫn thì mình sẽ bắt chước ăn theo nha mọi người. Đây, mọi người sẽ thấy trong đây có lá nhiếp nè, các loại rau tập tàn, có bí đỏ, có cá nục, có một xíu bột gạo hoặc là gạo giả nhuyễn cho nó sệt sệt. Nếu mình không ăn cảm thấy không ngon miệng mình chấm cái muối hột ra đâm nhuyễn đỏ ăn ngon cực kỳ, chấm muối ớt anh. Cái này ăn rất là mát nha, và ai cũng khoái nó ăn mát cơ thể lắm, mát nó ngon cực kỳ nè. Dịu mới điện, Mời mọi người nha, em ăn dịu mới điện lắm. Chắc mốt mình nhường kênh này cho Huy review luôn quá. Nó béo thơm ngon lắm. Nhiều lá ở hái trên rừng á, cái lá này là mình không mua, mình thường mấy người dân ở đây lên nương lên rẫy á nè, hái về xong anh nấu tự làm, không có mua, không có tốn tiền nha. Cái này vàng lắm. Cục này ăn béo ngon thiệt. Đó là cục gì vậy? Cái cục bột nó đóng lại. À. Bây giờ mình sẽ ăn cơm xong rồi tối mọi người sẽ làm tiếp những công việc tiếp theo. Là sao vậy? Cười à? Ngon. Tí ngon trong tiếng trong của mình là gì? Nghi. Hả? Nghi. Dạ. Mọi người ăn trứng đi. Cuốn 12. Trứng bỏ vô mắm dầm ra hả? Anh bao nửa trứng dầm cho nó ngon. À, hoặc là mình cuốn vô cũng được đúng không? Cuốn cũng được, dầm cũng được. Em dầm cho anh đi. Ở dưới anh thì người ta cũng hay là lòng đào hay là trứng ấy ta. Ở dưới anh thì hay dầm trứng với lại nước mắm tỏi ớt thì cũng giống nhau. Bên đây là thích ăn trứng rồi. Dạ. Dạ. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha. Dạ. Con chị năm rồi chị cậu gì mà nay ra trả lễ vậy? Chị cậu hả? Chị cậu năm mới làm ăn phát đạt.